Thì trong quá trình Tâm làm á, Tâm bấm cái nút một cái hả, bột nó văng khắp nơi các bạn. Trời, rất là gọi là bạo lực luôn á. Ớt bột mà mấy cái mà có hột, có vảy rồi cho nó đẹp Tâm bỏ hơi nhiều thì nó cay xé lưỡi. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với Ngọc Thanh Tâm Official. Còn nếu đây là lần đầu tiên các bạn đến với kênh Ngọc Thanh Tâm Official thì cảm ơn các bạn đã lựa chọn video này với hàng ngàn cái video ngoài kia. Gần đây trong quá trình ở nhà thì Tâm bắt đầu là Tâm lướt TikTok rất là nhiều và Tâm thấy rất là nhiều cái hướng dẫn nấu ăn. Thì Tâm có save về một vài cái để làm theo. Thì Tâm thấy đây là một cái chủ đề rất là hay nên hôm nay Tâm sẽ chia sẻ với các bạn nha. Hôm nay Tâm sẽ chia sẻ với các bạn là những cái món là Tâm làm như thế nào, có những cái kinh nghiệm gì, những cái bí quyết gì, cũng như là những cái kinh nghiệm Tâm rút ra được từ trong những cái video hướng dẫn, cũng như là những cái món ăn này khi mà ra kết quả ăn như thế nào, có ngon hay không nha. Vô thẳng vấn đề để Tâm nghe tai nghe, tại vì Tâm không nhớ được hết cho nên là Tâm sẽ xem lại video và Tâm sẽ nhìn xuống điện thoại hơi nhiều một chút. Tâm sẽ làm từng món một, từ món dễ tới món khó nha. Đầu tiên đó chính là món bánh mì nướng muối ớt. Món này siêu đơn giản các bạn à. Video. Rồi thì Tâm có làm y chang trong clip luôn, Tâm cũng gọi là đè bẹp bánh mì rồi vân vân. Nhưng mà Tâm để ý là hình như là Tâm đè bẹp bánh mì không có bẹp bằng bạn trong clip. Có thể là bởi vì là cái bánh mì của Tâm đặc ruột, cho nên nếu mà các bạn muốn cái bánh mì của mình nó dẹp hơn một chút xíu, các bạn nên mua những cái bánh mì nào mà nó rỗng ruột một chút xíu thì nó sẽ đè bẹp hơn. Thì khi các bạn ăn á, các bạn ăn nó vừa miệng hơn. Còn Tâm ăn thì nó hơi bị phải há miệng hơi to một chút, không có vấn đề gì cả, nó vẫn ok, không sao hết. Thì Tâm cũng đè bẹp bánh mì, rồi Tâm cũng bỏ nướng. Theo như Tâm thấy là bạn ấy bỏ lên trên một cái vị nướng barbecue, còn Tâm là Tâm bỏ thẳng vào trong nồi chiên không dầu luôn thì vẫn ok, không sao cả, không vấn đề gì. Sau đó Tâm cũng làm sốt, Tâm có bỏ thêm một số các ớt bột mà nó có hột á, hột với có vảy chút xíu, những cái món ăn nó ngon hơn thôi, chứ thực ra là công thức Tâm phải làm y chang như vậy. Thì Tâm thấy với lượng sốt như vậy á thì có thể vừa được cho 2 bánh mì. Lúc đầu Tâm làm 3 cái, sau đó Tâm thấy cái lượng sốt này chỉ đủ cho 2 thôi nên Tâm làm 2 cái thôi, nên các bạn cũng lưu ý nha. Sau đó Tâm làm mỡ hành, thì cái này Tâm mỡ hành thì Tâm để hơi lố tay chút xíu, Tâm hơi tham. Tâm hơi tham nhưng mà thực ra ăn cũng vẫn ok, không sao cả. Thì đó, nếu các bạn thấy trong hình đó thì các bạn sẽ thấy là bánh mì của Tâm nó hơi phồng, nó hơi to, nó không được dẹp như bạn trong TikTok, nhưng mà vẫn ok, không sao hết. Có một cái mà Tâm hơi mắc sai lầm một chút xíu nhẹ, đó chính là Tâm thấy bạn ấy sau khi mà massage cái sốt lên trên bánh mì rồi thì là bạn ấy cắt ngay. Còn Tâm là làm xong hết cái miếng bánh mì rồi Tâm mới cắt, thì cái đó nó hơi rơi vải chút xíu, nó hơi rơi hành, nó hơi rơi sốt, nó hơi rơi chà bông ra, rồi nó rơi xúc xích, nó rơi đủ thứ ra hết. Nhưng mà sau khi nó rơi xong thì các bạn chỉ cần bóc lên lại, các bạn bỏ lên cái miếng thôi, các bạn ăn bình thường không sao, không có vấn đề gì. Thì món này là siêu ngon nha, ngon khủng khiếp. Theo Tâm thấy đây là một cái hướng dẫn rất là chi tiết, rất là ok, các bạn có thể làm theo thử nha. Tâm thấy đây là một cái món ăn sáng rất là ngon nên các bạn có thể làm để mà đổi khẩu vị cho những bữa ăn sáng của mình nha. Món tiếp theo đó chính là món nuôi chiên bơ tỏi. Thì đây là video. Nuôi chiên bơ tỏi, một cái món ăn vặt rất là ngon nhưng mà làm đơn giản lắm đó mọi người. Mà trước khi đi làm nuôi chiên thì Vị sẽ làm tỏi phi trước. Các bạn bỏ tỏi vào trong dầu rồi đợi khi mà nó hơi vừa vàng á, thì mình có thể lọc ra được rồi ha. Kế tiếp đó là mình sẽ đi làm cái nước sốt, để một xíu nữa mình trộn với lại nuôi. 3 muỗng cà phê đường, một xíu bột ngọt, 2 muỗng cà phê tương ớt, 2 muỗng cà phê ớt bột và 1 muỗng cà phê nước mắm. Mình trộn đều lên là được rồi đó. Nuôi thì Vĩ dùng 100g nuôi rau củ nha. Vĩ bắt một cái chảo dầu lên trên bếp và bật lửa thật là to. Đợi cho tới khi nào mà dầu thật là nóng rồi á thì mình sẽ cho từng ít nuôi vào. Khi mà nuôi vừa nở phồng lên rồi á thì các bạn vớt ra liền, chứ không thôi là nó sẽ mau khét lắm đó nha. 100g nuôi thì mình sẽ chiên được bao nhiêu đây nè. Vĩ cho bơ vào trong chảo, sau đó thì đợi bơ tan hết thì mình cho cái phần nước sốt hồi nãy mình đã trộn sẵn vào rồi đó. Vĩ vặn lửa nhỏ và đảo cho tới khi nào mà cái phần nước sốt này nó sệt lại thì Vĩ sẽ cho cái phần nuôi lúc nãy mình đã chiên vào. Mình sẽ nhanh tay đảo liên tục để cho cái phần nước sốt nó sẽ áo đều hết cái phần nuôi ở phía ngoài ha. Cuối cùng là mình sẽ cho cái phần tỏi phi vào rồi đảo cho nó đều. Vậy là hoàn thành xong món nuôi chiên rồi. Trời, ta nói nó thơm dữ lắm luôn đó mọi người. Mà không chỉ có thơm đâu, mọi người nhìn nè, màu sắc rất là bắt mắt luôn á. Làm cái món này xong rồi á, bật tivi lên, mở một bộ phim yêu thích, vừa xem tivi vừa nhâm nhi. Trời, rất là hợp lý luôn đúng không mọi người? Cho nên mấy bạn thử làm ăn ha, nhanh lắm, không có tốn thời gian nhiều đâu. Thực ra cái món nuôi chiên bơ tỏi này á, theo Tâm thấy á thì cái món này rất đơn giản. Món này là một cái món ăn vặt rất là bắt miệng luôn á, và cách làm thì cũng siêu đơn giản. Đầu tiên Tâm làm cháy tỏi, cái này là bước đơn giản rồi, không có gì khó cả. Có một điều á là sau đó là quần áo Tâm, tóc tai của Tâm đã đầy mùi tỏi thì chắc là, và xong rồi còn những cái ngón tay của Tâm nè, Tâm thấy chắc phải cả tuần sau đó vẫn còn mùi tỏi luôn.
Cho nên khi mà các bạn làm á, các bạn nhớ mua những cái dụng cụ nào để có thể khử được cái mùi tỏi nhanh nhất có thể nha. Hoặc là xuyên rửa tay một chút. Tiếp theo á, cái mà Tâm thấy mà cần phải rút kinh nghiệm đó chính là cái phần nước sốt. Cái phần nước sốt đó, ngày đầu tiên Tâm làm Tâm không có bột ớt tỏi dạng của Việt Nam, mà Tâm có bột paprika thôi. Bột paprika là bột kiểu hơi nấu những cái món Tây một chút xíu. Thì Tâm thấy nó không có cay bằng những cái ớt tỏi của Việt Nam. Thì nhưng mà Tâm cũng xài đỡ, nhưng mà ăn cũng ok các bạn. Kết quả ra là ăn ok, chỉ có cái nó không có cay thôi. Thì ngày hôm sau Tâm rút kinh nghiệm, Tâm làm bằng ớt bột Việt Nam. Tâm thêm những cái ớt bột mà mấy cái mà có hột, có vảy đồ cho nó đẹp. Thì Tâm hơi tham một xíu, Tâm bỏ hơi nhiều thì nó cay xé lưỡi. Nó cay xé lưỡi và nó đen thui cái nuôi luôn. Cho nên là các bạn rút kinh nghiệm nha, là nên theo đúng thực đơn một chút xíu, còn không thì là nên thử một vài lần, chứ đừng có ham mà bỏ nhiều giống như Tâm nha. Tại vì là cái ớt bột mà bạn bỏ nhiều á là trời, nó sọc mũi khắp bếp luôn á. Thêm một kinh nghiệm nữa đó chính là khi mà các bạn bỏ cái nuôi vào trong cái dầu sôi á, các bạn phải đợi cho cái dầu thật là sôi thì cái nuôi nó mới có thể gọi là nó chín và nó phồng to như ý mình muốn. Cái này Tâm cũng rút kinh nghiệm, đó chính là lần đầu, lần 1 và lần 3 Tâm làm cái nuôi rất là đẹp, nhưng mà lần thứ 2 Tâm làm bị fail, bởi vì là một lần Tâm cho vô quá nhiều nuôi. Thì đây là một cái kinh nghiệm các bạn nhớ rút nha. Nếu các bạn có khoảng 100-200 gram nuôi đi, các bạn nên chia làm khoảng làm 2 làm 3 lần. Thì như vậy á, cái phần dầu các bạn á, nó mới gọi là bọc đủ xung quanh cái phần nuôi, và cái phần nuôi của bạn nó không cần mà phải gọi là chanh nhau chỗ trong cái nồi á, thì cái nuôi nó sẽ phồng to hơn, ăn nó sẽ gọi là nó giòn hơn, nó xốp hơn. Còn khi mà các bạn làm cái nuôi nó không có đủ nở thì sẽ bị cứng. Đó, đây là một cái kinh nghiệm mà Tâm cũng có. Tâm thấy kết quả rất ok, cũng như là cái video hướng dẫn rất là chi tiết, rất là cặn kẽ. Những cái nguyên liệu mà chị ấy hướng dẫn ở trong TikTok á, cũng rất là đủ, rất là vừa miệng. Tiếp theo đó chính là chè khoai tím. Thì cái hướng dẫn này là Tâm thấy được trên TikTok của Hoa hậu Kỳ Duyên, và Tâm thấy cũng rất là thú vị nên Tâm làm theo. Và đây là clip hướng dẫn. Em ăn đồ ngọt mà lại sợ mập thì ăn gì? Ăn chè khoai tím này. Đầu tiên là mình sẽ rửa 0,5 kg khoai tím với nước, rồi xếp đầy cái sừng hấp của mình nha. Hấp khoai chín rồi lột vỏ dầm nhuyễn, mình sẽ trộn với 150 g bột năng, bởi vì mình không thích ăn bột nhiều nên là mình chỉ lấy thế thôi. Rồi đổ từ từ đi nha, vừa đổ vừa trộn như thế này nè. Trong lúc trộn thì mình vừa đổ một chút nước vào để cho có độ kết dính nhá. Đó, khi nào mà trộn, khi nào thấy dẻo như thế này là được rồi. Rắc một chút bột năng cho bớt dính rồi lăn thành hình dài như thế này. Lấy dao cắt miếng vừa ăn. Cho bột nghỉ một chút rồi mình đi nấu thạch xương sáo này. Thạch xương sáo này mua ở siêu thị thôi. Rồi sau đấy chuẩn bị một thau nước đá rồi bắt đầu đi luộc khoai nha. Thả từng viên khoai vào như thế này. Thả từng viên vào, bạn nào khỏe thì đổ nguyên cả bát cũng được. Đợi khoai nổi lên chín thì mình sẽ vớt ra để trong bát nước đá cho viên khoai của mình nó dai ngon hơn. Đó, bây giờ đến phần quan trọng nhất, đó chính là phần nấu nước sốt cho món chè. Cái son nhỏ rồi đổ hết nước trong quả dừa vào, rồi sau đấy là 2/3 hộp nước cốt dừa này nha. Chú ý là để lửa nhỏ và khuấy đều để phần nước sốt không bị sôi lên. Từ 1/3 lọ sữa tươi không đường vào, rồi sau đấy là cho một bó lá dứa tạo mùi thơm. Không quên cho một chút muối để tạo vị đậm đà, rồi đổ sữa đặc vào, độ ngọt tùy theo khẩu vị mỗi người. Xương sáo để nguội cho đông lại, rồi bây giờ mình cắt thành từng miếng nhỏ vừa ăn này. Trời ơi, đoạn này thơm lắm luôn ấy. Lấy khoai dẻo và thạch xương sáo ra bát. Phần nước sốt mình làm theo công thức vừa nãy, rất ngon và rất thơm. Bây giờ mình múc phần nước sốt còn nóng ra bát này. Bạn nào thích ăn lạnh thì mình có thể là cho vài viên đá vào nhá. Nói gì nhỉ? Mình thích ăn nóng hơn mọi người ạ. Thì Tâm cũng làm y chang trong clip luôn nha. Hình như Tâm nghe nói là luộc có nhanh hơn, cho nên nếu mà các bạn vội á, các bạn cũng có thể luộc, các bạn không cần phải hấp đâu. Tâm thấy kết quả ra cũng như nhau à. Sau đó Tâm cũng nghiền ra, bắt đầu Tâm cũng gọi là trộn bột á. Thì cái giai đoạn mà trộn bột là giai đoạn khó nhất. Tâm thấy lúc mà làm Tâm tưởng rất là dễ, hóa là tới khi mà làm rồi thì mới thấy nó chính là nó rất là khó. Bởi vì là các bạn phải làm sao cho cái bột á nó không có bị quá khô mà cũng không bị quá ướt, mà cũng phải làm sao cho nó không bị bể. Cái này khó lắm nha. Cái này với một người mà không có vào bếp thường xuyên như Tâm cảm thấy rất là khó. Và Tâm phải nhờ một người chị trong nhà nữa ra phụ Tâm. Và bà chị làm á hả, bà chị làm cũng như là đắp đê vậy các bạn. Các bạn tưởng tượng là bà chị đó cứ phải đắp từng này. Sau bắt đầu là bà chị đó bắt đầu mới làm cuộn tròn lại từ từ. Thực ra là vẫn ra kết quả nhưng mà rất là lâu thôi. Nhưng chứ mà làm thì vẫn ra. Tới khi mà mọi thứ mà cái bột mà đã được cắt ra thành từng viên như vậy rồi á, thì là mọi chuyện đơn giản hơn rất là nhiều. Tâm bỏ vào Tâm luộc, rồi xong Tâm gấp ra, Tâm cũng múc ra, Tâm bỏ vô trong cái thau nước đá để cho cái viên khoai của mình nó cứng lại. Tâm cũng làm y chang như vậy luôn. Và Tâm cũng có làm xương sáo giống trong video của Kỳ Duyên luôn. Thì xương sáo của Tâm cũng làm ok, không có vấn đề gì. Chỉ có cái là Tâm có thêm bột bán, mà các bạn có thể mua bột bán ngoài rất là nhiều. Các bạn về các bạn chỉ cần luộc lên thôi là nó ra được cái cục trong rồi, bỏ vào ăn chung rất là ngon. Lúc đó Tâm không có lá dứa thì Tâm ăn Tâm thấy vẫn ok, không có vấn đề gì và rất là thơm. Bây giờ Tâm có lá dứa rồi thì để hôm nào Tâm thử lại xem thử là có lá dứa và không lá dứa khác gì nhau. Cho nên nếu mà các bạn không tìm được lá dứa trong thời điểm bây giờ thì vẫn ok, không sao hết nha. Thì là cái vị của chén chè này á, nó không có ngọt, cho nên các bạn hãy để tủ mát ăn chứ đừng bỏ thêm đá, bởi vì bỏ thêm đá vô rất là nhạt. Còn nếu mà để không ăn thì rất ok, vừa vị, không có bị quá ngọt, không bị gì cả, mọi thứ rất là thanh. Thêm nữa một chuyện cũng rất là vui, đó là cái món này sau khi em nấu xong á, Tâm có ship cho Thảo và Liên Anh, thì mọi người ăn rất là khen ngon, rồi
ăn hết sạch này nọ vân vân. Thì là với một người đầu bếp tay ngang như Tâm á, thì là lời khen to lớn nhất đó chính là cái chén mà mọi người múc ra mọi người ăn thì mọi người ăn hết sạch, không còn gì cả. Cũng thấy rất là vui. Đó là cái quả mình làm ra ok. Thì cái món này thật ra là không có quá khó đâu, chỉ là cái quá trình làm bột nó hơi chua một chút, nhưng mà vẫn sẽ ok. Các bạn cứ từ từ bình tĩnh làm nha. Với cái hướng dẫn là món chè khoai tím này thì Tâm cảm thấy là Kỳ Duyên làm rất là ok. Mọi thứ rất là vừa miệng vừa ăn và không bị quá ngọt, cũng như là cách hướng dẫn rất là dễ hiểu. Tiếp theo đó chính là kem trà sữa. Đây chính là video. Cầm 20.000 xuống siêu thị là đã mua được cây kem rồi. Đâu có cần tốn công tốn sức cả ngày để làm được cái hũ kem này. Mà Quân hay như vậy lắm, làm cái gì là làm cho tới không à. Khổ nổi là ở dưới nhà có 2 cái siêu thị, Quân cũng hay mua kem ăn ở dưới lắm. Đặc biệt là kem trà sữa. Nhưng xui là hồi tuần rồi có một và đi vào trong 2 siêu thị đó, cái thành ra siêu thị phải đóng cửa và niêm phong luôn. Mà có thèm đi chăng nữa thì cũng không có mua được, nên đành thôi làm một thố kem to tướng để dành ăn trong cái thời gian. Nói nãy giờ thì mọi người nhìn vào hình thì cũng biết là Quân làm cái bước nào rồi đúng không? Thì cái lúc này mình sẽ dùng 4 cái lòng đỏ và sẽ cho whipping cream vào, cho thêm đường và phần whipping cream còn lại. Rồi chúng ta khuấy đều lên cho đường và trứng nó tan ra nha. Rồi cái phần trà hồi nãy mình đã ủ với sữa tươi á, thì bây giờ mình sẽ rây ra. Mình sẽ lấy cái phần nước cốt trà với sữa và cho vào cái phần hỗn hợp lúc nãy. Sau đó mình đem cái hỗn hợp này và bắt lên bếp và nấu với lửa nhỏ thôi nha. Nấu tầm 10 phút, sau đó bắt ra và để nước đá bên dưới rồi mình làm cho nó nguội. Mình đem nguyên cái hỗn hợp này mình bỏ vào tủ lạnh và mình ủ trong 3 tiếng. Sau đó đem ra mình đem đi đánh bồng lên. Do là mình không có cái máy làm kem nên mình chịu khó làm theo thủ công các bước như thế này. Thì các bước này cũng đơn giản thôi, nhưng vấn đề là thời gian á, là mình chịu khó phải canh giờ nè, và phải tốn thêm thời gian, phải đợi nó và đánh đi đánh lại nhiều lần. Đây là phần ủ lạnh đầu tiên, mình sẽ chờ 1 tiếng, lôi nó ra và đánh bông thêm 1 lần nữa và đem đi ủ lạnh 2 tiếng sau và tiếp tục đánh thêm 1 lần nữa. Thì cái lúc này nè, kem nó cũng đã đặt lại rồi. Xong lần đánh kem thứ 2 này mình sẽ đem vô tủ lạnh và chính thức ủ đông nó. Qua 1 đêm thì chúng ta đã có kem rồi nè. Thì là video này không có nói rõ về liều lượng cho nên cũng rất là khó khi mà làm, nên Tâm phải lên YouTube á, Tâm lấy những cái liều lượng trên YouTube và Tâm làm theo công thức của bạn này. Thì thực sự là như vậy thì hơi bị bất tiện một chút xíu, nhưng Tâm vẫn có rất là nhiều hy vọng cho cái món kem trà sữa này. Trong quá trình Tâm làm á, thì Tâm thấy là cái kem của Tâm nó không có bong được và nó không có cứng được như trong clip bạn ấy làm. Thì Tâm không biết là Tâm làm sai ở đâu, bởi vì là Tâm cũng không có rõ là cái liều lượng bạn làm là bao nhiêu, cho nên là thật sự là cũng không biết là mình đã mắc sai lầm ở chỗ nào, hay là mình đánh cái whipping cream không đủ, hay là cái trứng mình đánh không đủ bông hay sao đó thì Tâm không biết. Chứ mà nếu mà theo từng cái bước mà bạn ấy bày thì Tâm làm đúng hết. Thì là Tâm để đông phải cả ngày luôn đó bạn. Tâm có lấy ra Tâm đánh bông thử, mà xong rồi Tâm để kem trà sữa đó vào trong tủ mát á, Tâm thấy nó không có đông, mãi nó không có đông được cái bề mặt. Thì là ngày hôm sau Tâm mới làm thử, Tâm cứ nhét thử vào trong cái tủ đá thôi để coi thử là nó sẽ ra cái gì. Thì khi lấy ra nó vẫn đông như kem, nó vẫn rất ok, chỉ có cái là nó không được bông, nó không được xốp như trong video các bạn thấy thôi. Tâm thấy hướng dẫn này cũng hơi khó để làm theo, cho nên là nếu các bạn có muốn làm kem trà sữa thì Tâm chia sẻ thật sự là các bạn nên đi tìm những công thức khác, bởi vì công thức này là mình không biết rõ liều lượng, rất là khó làm. Nhưng mà cái vị thì vẫn ok nha, cái vị kem rất là ngon, chỉ là nó không ra được cái kết quả mà nó hơi có những cái đường xốp giống như là trong video thôi, hơi uổng. Tiếp theo là món khó nhất từ nãy đến giờ Tâm nói đến, đó chính là món bánh mì khoai tím. Đây là video. Còn bữa trước Vy nói Vy không làm được bánh bông lan á, mấy bạn cười Vy quá trời luôn. Nhưng mà trong cái video này Vy chỉ muốn nói là Vy làm được bánh mì đó mọi người, mà còn là bánh mì ngọt khoai lang tím nữa đó nha, khoe với mọi người cho vui. Chứ thật ra là ở nhà Vy còn rất là nhiều khoai lang tím, cho nên Vy đã thử làm cái bánh mì khoai lang tím này để ăn đổi khẩu vị á mà. Và cái bánh mì này thì mình sẽ không dùng lò nướng để nướng, tại vì nhà Vy không có lò nướng. Thay vào đó thì Vy sẽ dùng nồi chiên không dầu để nướng. Từng nguyên liệu thì Vy cũng đã ghi sẵn ở trên màn hình rồi ha, các bạn có thể tham khảo ha. Bột bánh mì hay là bột mì 63 thì mình có thể mua được ở trong siêu thị hoặc là tạp hóa đều có ha. Lúc nhồi bột, nếu như mà mấy bạn không có đồ nhồi á thì các bạn có thể nhồi bằng tay cũng được. Khi mà nhồi bột xong thì Vy sẽ mang đi ủ bột khoảng 60 phút. Trong thời gian chờ đợi thì Vy sẽ đi xào nhân khoai lang tím. Và các bạn yên tâm là với cái liều lượng đường và sữa như thế này thì nhân của mình không quá ngọt đâu. Sau thời gian 60 phút thì bột cũng đã nở rồi, Vy sẽ lấy ra và dùng dao để chia đều thành 6 phần. Mình sẽ nhồi từng phần vừa chia thành những cái hình tròn, sau đó thì mình sẽ để bột nghỉ thêm 15 phút nữa. Làm những cái bánh mì như thế này thì Vy mới phát hiện là cái thời gian ủ bột rất là quan trọng luôn á. Nếu mà mình nôn nóng làm liền khi mà bánh chưa có đủ thời gian ủ thì bánh sẽ không có được ngon đâu. Hết 15 phút đợi bột nghỉ thì Vy sẽ cán dẹp từng cái miếng bột, sau đó thì quét cái phần nhân khoai lang tím lên. Vy sẽ gập đôi cái miếng bột lại, sau đó thì mình bắt đầu tạo hình cái bánh mì nha. Cái khúc này là cần độ khéo tay của mỗi người nè. Vy thì Vy thấy Vy làm hơi lỏng cộng, chắc là làm thêm vài lần nữa sẽ quen thôi. Sau khi mình đã làm xong hết 6 cái bánh mì thì mình sẽ để bánh nghỉ trong vòng 45 đến 50 phút trước khi mà mang đi nướng nha. Vy cài nhiệt độ 160 độ, nướng trong vòng 20 phút và ta-da, đây là thành quả của mình nè. Cuối cùng thì Vy cũng làm được một cái loại bánh gì đó để khoe với mọi người rồi. Bánh mì rất là thơm, xốp mềm, đặc biệt là cái nhân khoai lang tím rất là ngon luôn đó. Bánh này làm rất là dễ luôn đó mọi người, cho nên nhất định mọi người phải thử làm một lần đó nha. Ok, câu chuyện như sau các bạn ạ. Đây là cái món mà Tâm bắt đầu cái chuỗi ngày làm bếp
Và ngày xưa Tâm có một tiệm bánh, cho nên là Tâm cũng rất là tự tin về cái khả năng làm bánh của mình. Tiệm bánh online thôi, nhưng mà Tâm cũng học được rất là nhiều thứ từ cái tiệm bánh đó. Tâm cũng làm rất là nhiều loại bánh, xưa mày mò nhiều lắm, cho nên mình nghĩ là mình rất ok. Nhưng mà tới khi làm bánh mì thì mới thấy nó khó thật sự các bạn ạ. Nó khó nhất là giai đoạn ủ bột và đánh bột. Bởi vì giai đoạn ủ bột và đánh bột mà các bạn đánh không đủ thì cái bột nó sẽ không có mịn, không có xốp như ý mình muốn. Kết quả ra của Tâm nó cũng ok, chứ nó không vấn đề gì. Chỉ có cái là Tâm được feedback, Tâm có gửi bánh cho bạn bè của mình á, thì được feedback chính là cái bột của Tâm nó đang hơi bị dai, nó không được xốp. Thì Tâm nghĩ cái này là do cái quá trình mà Tâm đánh bột Tâm đánh không đủ. Nhưng mà ăn thì vẫn ok nha. Thì có cái rất là mắc cười đó chính là đây là lần đầu tiên sau bao nhiêu năm trời Tâm mới lôi lại cái máy đánh trứng, máy đánh bột của Tâm ra Tâm sử dụng. Tâm rất là háo hức. Thì trong quá trình Tâm làm á, Tâm bấm cái nút một cái bột nó văng khắp nơi các bạn. Và thực sự các bạn ơi, không có một cái máy đánh bột nào mà phải một người cầm điện, một người cầm cái xô và một người cầm cái máy như vậy hết. Độ rất là gọi là bạo lực luôn á, tại vì cái máy nó đánh bạo lực khủng khiếp luôn mà phải có người gọi là ghìm lại. Xong nó thấy không được, không ổn. Sau đó Tâm còn ngửi thấy mùi khét nữa. Tâm thấy không được. Tâm không thể gọi là đốt nhà mình bởi mấy cái bánh này được, nên thôi Tâm lấy cái máy cầm tay ra Tâm làm. Thì máy cầm tay lại không đủ lực, nhưng mà vẫn ok. Nhưng mà ý là không đủ lực cho nên là nó cứ kiểu đánh xong rồi nó cứ bị, nó đang đi xong rồi cứ bị nói gì đó các bạn. Nhưng mà Tâm nghĩ đó là do vì sao mà cái bột của Tâm nó không có đủ xốp, bởi vì nó không có đủ cái gọi là đánh bột không có đủ nhiều á. Cho nên là trước khi các bạn làm bánh mì, các bạn phải make sure là các bạn có những cái dàn máy rất ok. Còn không á là các bạn phải đảm bảo là cái tay của bạn nó đủ khỏe. Các bạn có thể nhồi bằng tay, nhưng mà nhồi bằng tay thì rất là cực nha, rất là cực và rất là lâu. Lần này á thì là Tâm hấp khoai giống như trong hướng dẫn, và cái bột của Tâm á nó nở rất là ok, nó nở rất là tốt. Chỗ nó nở to đùng lắm các bạn, lúc đầu nó chỉ có chút xíu, xong rồi nó nở ra phải to gấp 3 lần. Xong quá trình ủ bột rồi này nọ. Trời cái quá trình khó nữa là cái quá trình mà tạo hình, nặng hình. Bởi vì cái bột nó sẽ bị, nó cứ hay bị dúm lại với nhau. Khi mà các bạn chải nó ra vẫn ok, nhưng mà khi bạn chải ra rồi xong bắt đầu dính với trong tùm lum thứ hết trơn á. Nên các bạn rút kinh nghiệm là các bạn đừng có rải bột. Bởi vì khi các bạn rải bột ra, các bạn quấn cái bánh lại á, thì cái bột nó bị khô cái bề mặt á, nó không có dính cái bánh này với nhau. Nên các bạn hãy bọc một cái miếng ni lông bọc đồ ăn á, thực phẩm á, lên cái thớt, sau các bạn mới làm. Thì là cái miếng ni lông đó sẽ giúp cho cái miếng bánh của bạn nó không có bị dính vào trong cái thớt. Và cái đồ lăn cũng rất là khó rồi. Cái đồ lăn nó, nói chung là lăn cũng khó lắm, nó cứ dính vào trong cái lăn ngoài à. Cái khó nữa đó chính là xoắn bột và làm sao cho nó giữ được đúng hình. Cho nên nó là hai cái cuối là hai cái đẹp nhất của Tâm. Còn những cái đầu là những cái nhìn nó hơi xu chút xíu, nhưng mà ăn vẫn rất là ngon. Thì cái gì cũng vậy các bạn, nói chung là làm những cái gì mà liên quan tới tay chân thì cũng phải làm quen tay á. Thì là nếu mà các bạn muốn làm tặng ai á, thì Tâm thực sự nghĩ là các bạn nên làm đợt 2 mới nên đem đi tặng. Còn đợt đầu là mình nên ăn ở nhà thôi, để cho cái tay của các bạn nó quen á. Thì những cái đợt sau các bạn làm sẽ rất là đẹp. Trong cái hướng dẫn TikTok vừa rồi là làm ra được 6 cái bánh, nhưng mà Tâm nhân đôi lên để Tâm làm 12 cái để Tâm có thể tặng bạn bè cũng như là người nhà mình. Thì là Tâm nướng 10 cái trong lò nướng và Tâm nướng 2 cái trong nồi chiên không dầu. Thì Tâm thấy nồi chiên không dầu sẽ cho ra được cái lớp áo ở ngoài nó vàng hơn, nó cứng hơn. Còn cái lò nướng của Tâm nó sẽ cho ra được cái kết quả nó mềm hơn. Thì Tâm không biết là do là cái lò nướng của Tâm nó đang có bị vấn đề hay là sao, bởi vì Tâm chưa mua được cái đồ đo nhiệt độ lò, nên Tâm không có sure được là cái lò của Tâm nó đang bao nhiêu độ. Tâm chỉ có thể vặn được cái nút ở ngoài thôi, mà nút ở ngoài thì ra đôi khi là Tâm tại vì lâu rồi Tâm không có sử dụng á, nên Tâm cũng không có biết là cái lò của Tâm nó còn hoạt động được đúng hay không. Theo Tâm thấy là các bạn nên nướng cái loại bánh này ở trong cái nồi chiên không dầu, nó sẽ cho ra được cái lớp ở ngoài nó cứng hơn, nó vàng hơn. Video hướng dẫn thì Tâm thấy rất là chi tiết, rất là rõ ràng, đầy đủ liều lượng, đầy đủ cách làm, cho nên Tâm thấy đây là một cái video các bạn có thể làm theo rất ok nha. Và cái món bánh Tâm thấy ăn ra rất là ngon, cái vị nó không bị quá ngọt. Tâm thấy đây là một cái món ăn sáng cũng rất ok. Vừa rồi là 5 món ăn Tâm thử trên TikTok. Các bạn vừa rồi có thử những món này trên TikTok hay không thì các bạn để lại dưới comment cho Tâm biết nha. Các bạn thấy là cách Tâm làm có gì sai hay không, hoặc là các bạn có mắc sai lầm giống như Tâm hay không á, thì các bạn cũng để lại comment cho Tâm biết luôn nha. Còn bây giờ thì các bạn đừng quên like video này cho Tâm, bấm subscribe kênh Ngọc Hoa Tâm Official và bấm cái chuông để nhận thông báo mỗi thứ Tư hoặc thứ Năm khi Tâm ra video mới nha. Cảm ơn các bạn.